Hòa nhập là tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn cho mọi người. Giáo dục hòa nhập là gì? Giáo dục hòa nhập là mọi người cùng nhau học tập và trưởng thành trong tất cả sự đa dạng của chúng ta. Mọi trẻ ở Queensland đều có quyền theo học tại trường công địa phương của các em. Nghiên cứu cho chúng ta thấy một cách mạnh mẽ rằng môi trường giáo dục hòa nhập mang lại lợi ích cho tất cả người học. Trong đoạn phim ngắn này, chúng tôi sẽ cho quý vị biết giáo dục hòa nhập là gì, tại sao hòa nhập lại quan trọng, và nếu con của quý vị bị khuyết tật hoặc có bệnh thì quý vị có thể làm việc với trường học của con thế nào để bảo đảm con được hòa nhập, học tập và đạt thành tích. Giáo dục hòa nhập nghĩa là tất cả học sinh đều đến trường và được trường công địa phương chào đón trong các lớp học bình thường, phù hợp với lứa tuổi và được hỗ trợ bằng những điều chỉnh hợp lý để học tập, đóng góp và tham gia vào mọi khía cạnh của đời sống học đường. Điều này nghĩa là tất cả người học đều được cung cấp sự hòa nhập về thể chất, xã hội, văn hóa và chương trình giáo dục. Tại sao hòa nhập lại quan trọng? Mọi trẻ em đều được hưởng lợi từ việc hòa nhập, bất kể khả năng, văn hóa hay nguồn gốc của các em. 50 năm nghiên cứu phát triển thấy rằng giáo dục hòa nhập mang lại kết quả học tập và xã hội tốt nhất cho tất cả người học, cùng với kết quả lâu dài tốt hơn về việc làm, tính độc lập và gắn bó về mặt xã hội. Qua giáo dục hòa nhập, cộng đồng học đường học cách quý trọng sự đa dạng và khác biệt, và trường học hòa nhập tạo nền tảng cho các cộng đồng hòa nhập. Hòa nhập là tốt nhất cho trẻ có khuyết tật, cũng như trẻ không có khuyết tật đang học cùng các em. Ủy ban Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật đã tuyên bố rằng giáo dục hòa nhập là nhân quyền của mọi trẻ em. Ủy ban này mô tả cách trẻ khuyết tật có thể có các nhân quyền khác như không rơi vào cảnh nghèo đói và có khả năng tham gia đầy đủ vào cộng đồng địa phương của mình. Ở Úc, có tiêu chuẩn giáo dục dành cho người khuyết tật, quy định bổn phận của trường học về việc đưa ra những điều chỉnh hợp lý cho học sinh khuyết tật để các em có thể tiếp cận và tham gia giáo dục trên cơ sở giống như học sinh không có khuyết tật. Ở Queensland còn có chính sách giáo dục hòa nhập. Quý vị có thể tìm hiểu thêm về chính sách này trên trang mạng của Bộ Giáo dục Queensland. Bộ cam kết về việc tất cả trẻ em và thanh thiếu niên ở Queensland, bất kể nguồn gốc, bản sắc hay khả năng, đều có thể theo học tại trường địa phương và được chào đón cũng như tham gia đầy đủ vào chương trình giáo dục cùng với các bạn cùng lứa tuổi. Cam kết này là để học sinh được học tập trong một môi trường an toàn và được hỗ trợ, và để các em đạt được thành tích học tập và xã hội nhờ những điều chỉnh và hỗ trợ hợp lý. Quý vị có thể làm gì để bênh vực cho giáo dục hòa nhập? Hãy nhớ rằng ghi danh học cho con mình ở đâu là lựa chọn của quý vị. Nếu quý vị gặp phải những rào cản, điều quan trọng là quý vị biết về các bằng chứng và luật pháp, bảo vệ quyền của con quý vị được theo học tại trường địa phương và được hỗ trợ để thành công. Nếu quý vị có một tầm nhìn rõ ràng về những gì quý vị muốn cho con mình và những gì chúng muốn, điều đó sẽ giúp quý vị bảo đảm rằng chúng được hòa nhập trong toàn bộ hoạt động của trường học ngay từ đầu. Khi ghi danh học cho con, quý vị có quyền lựa chọn ghi danh học cho chúng vào trường tiểu bang ở địa phương. Trong lịch sử, quý vị có thể đã lường biết trước rằng nếu con mình bị khuyết tật, đặc biệt là thiểu năng trí tuệ, thì con đường giáo dục riêng, đặc biệt là điều quý vị mong đợi. Nghiên cứu, luật pháp và chính sách hỗ trợ sự lựa chọn của quý vị về giáo dục hòa nhập cho con của quý vị. Quý vị có thể trải nghiệm là một số người trong xã hội chúng ta sẽ không biết về điều này. Một số người có thể có những hiểu lầm như trẻ khuyết tật kéo lùi các học sinh khác, trẻ khuyết tật cần được học ở môi trường tách riêng khỏi những trẻ khác để được an toàn, hoặc một nền giáo dục riêng đặc biệt là điều các em cần để học tập. Việc rõ ràng và tự tin về những kỳ vọng của quý vị có thể giúp người khác hiểu được các mục đích của gia đình quý vị đối với sự hòa nhập của con mình. Khi trò chuyện với nhà trường,
Hãy nhớ rằng quý vị là đối tác giá trị trong việc giáo dục của con mình, và điều quan trọng là xây dựng các mối quan hệ tích cực trong quá trình học tập. Hãy nhớ rằng trường học của con quý vị có bổn phận cung cấp thông dịch viên nếu cần thiết để hỗ trợ quý vị trong những cuộc trò chuyện này. Hãy nói về con mình với tinh thần nhiệt tình và tích cực. Hãy giới thiệu con như một thành viên quý giá của lớp. Con của quý vị là một cá nhân. Vì vậy, hãy chia sẻ niềm đam mê và sở thích, cũng như những điểm mạnh của chúng. Khi nói về những thách thức của con, đừng xoáy sâu vào những thiếu sót hoặc chẩn đoán của con, mà thay vào đó, hãy đưa ra những gợi ý về cách các giáo viên có thể phát huy tốt nhất khả năng của con của quý vị mỗi ngày. Kết nối với sự hỗ trợ của những người cùng cảnh ngộ, chẳng hạn như các bậc cha mẹ khác muốn con họ được giáo dục hòa nhập, có thể giúp quý vị cảm thấy mạnh mẽ hơn khi đối mặt với bất kỳ rào cản hoặc thách thức nào. Biết rằng hòa nhập là điều có thể, cũng sẽ giúp quý vị trở thành người bênh vực mạnh mẽ hơn. Quý vị có thể tìm hiểu thêm về việc bênh vực cho một nền giáo dục hòa nhập cho con mình tại trang mạng của cru.org.au. Tất cả các trẻ em đều xứng đáng nhận được một nền giáo dục chất lượng, cơ hội phát triển tình bạn và cảm giác gắn bó trong cộng đồng của mình, cũng như lớn lên thành những người trưởng thành, thành công và hữu ích. Một cách quan trọng để đạt được điều này là cùng với các bạn cùng lứa tại trường học địa phương của các em, giáo dục hòa nhập tốt cho tất cả con em của chúng ta.